Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì theo yêu cầu mình sẽ làm cái món bánh đúc với đậu phộng nè, hay còn gọi là bánh đúc lạc đó. Bánh có cái độ mềm dẻo nè, ăn vô hạt đậu phộng thì nó mềm tan và nó có cái độ bùi bùi. Phần bột thì mình có cho thêm nước cốt dừa, nó hòa cùng với cái vị béo ngậy, ăn rất là ngon và lạ miệng nữa. Thì mời các bạn cùng xem video để biết cách làm nha. Mình có chuẩn bị 100g đậu phộng. Thì phần đậu phộng này á, mình đã vo rửa cho nó sạch. Xong rồi cái mình để đây mình ngâm qua một đêm rồi cho nó nở ra. Ngâm xong rồi các bạn xả sạch lại rồi mình cho vô trong cái nồi để nấu nha. Bật bếp thì mình sẽ nấu đậu này trong vòng nửa tiếng đồng hồ. Các bạn cứ để lửa nhỏ nhỏ rồi cái mình đậy nắp lại mình nấu. Nấu một chút, sau nửa tiếng nó sẽ chín mềm và nó bùi. Tiếp theo thì mình dùng 200g bột gạo nha. Mình dùng đây là bột gạo lọc loại hạt á, các bạn dùng loại mịn cũng được nữa. 20g bột năng thì mình dùng là khoảng 2 muỗng canh lưng thôi. Chút xíu muối nè. 500ml nước cốt dừa để cho cái bánh nó béo ngon hơn. Nửa chén đường cát nữa. Độ ngọt thì mình thấy dừa đó. Pha bột luôn nha. Cho lần lượt 2 loại bột vào cái thao nè. Bột năng sẽ giúp cho cái bánh nó có độ dai dai, nhưng mà đừng có cho nhiều quá nó sẽ không ngon. Cho muối và cho đường vào luôn. Các bạn sẽ khuấy sơ. Cho bột và đường nó hòa quyện với nhau rồi mình lấy hết cái phần nước cốt dừa cho vô. Thì mình dùng ở đây là 220g bột và 500ml nước cốt dừa. Khuấy đều lên. Nước cốt dừa thì các bạn cho cái lượng mà nó béo nhiều á, thì bánh nó sẽ ngon. Mình sẽ để đây 15 phút cho bột nó nở ra thì bánh mới ngon. Quay trở lại nồi đậu phộng thì nãy giờ mình luộc được nửa tiếng á. Bây giờ các bạn sẽ kiểm tra hạt đậu phộng nha. Mình lấy tay mình bóp thử, thấy nó mềm là nó chín nè. Còn nếu mà chưa mềm thì có thể đậy nắp, mình nấu thêm chút nữa. Thao bột thì mình để được 15 phút. Bây giờ các bạn khuấy đều lên. Rồi mình dùng cái chảo chống dính á, mình sẽ cho vào đây 1/3 lượng bột trong thao. Khuấy đều tay với lửa nhỏ. Các bạn khuấy để mình là tạo cái độ sệt cho bột á. Khuấy bắt đầu cho nó sệt sệt lại luôn nha. Là mình lấy trùng bột. Rồi khối bột bắt đầu nó sệt lại như nè. Các bạn nhanh tay nha, mình tắt bếp liền. Đừng có để cho nó trong quá một chút nữa mình khó khuấy bột lắm, nó bị đặc á. Trong khi mà bột còn nóng mình sẽ cho thẳng vô trong cái thao bột luôn. Cái bước này giúp cho bột của mình nó sệt lại và nó không có bị lắng ở dưới đáy. Dùng cái phới lòng mình khuấy nhanh tay, hoặc là các bạn cho vào cối để xay, hoặc là dùng cái đồ đánh trứng á, mình khuấy cũng được nữa. Khuấy một hồi á, thì bắt đầu nó sẽ sệt lại như nè. Thì mình có rây nó lại bằng cái rây á các bạn, để cho nó nhanh á. Tại vì nãy khuấy thấy nó hơi lợn cợn nhiều. Rồi mình sẽ cho hết cái phần đậu phộng đã luộc vô. Trộn đều lên nữa. Làm vậy á, thì bột của mình á, khi mà đổ vô trong khuôn hấp nó không có bị lắng xuống. Nó đều bột hơn. Rồi bây giờ chuẩn bị khuôn để hấp bánh luôn. Mình dùng cái khuôn 18, thoa dầu và lót bên dưới là miếng giấy, hoặc là các bạn lót lá chuối cũng được. Để chống dính cho bánh á. Cho vô thì mình sẽ khuấy sơn cái nha. Thì phần đậu phộng nó nhẹ hơn bột cho nên là nó sẽ nổi lên trên mặt á. Rồi cho vô trong cái nồi hấp luôn. Mình sẽ hấp bánh này trong vòng 20 phút là bánh nó chín. Sau 20 phút thì mình thấy cái mặt bánh nó trong vậy nè. Có thể thử bằng cây que nha, để nó khô ráo là nó chín. Lấy bánh ra thì chờ cho nó nguội khoảng nửa tiếng đến 1 tiếng đồng hồ. Để mình lấy ra khỏi khuôn cho nó dễ á. Bọc cái màng bọc vào cây dao hoặc là thoa dầu ăn. Úp ngược nó ra là nó ra. Tại bên dưới mình có lót miếng giấy rồi. Ngon quá nè các bạn. Ở bên trên đó thì nó hòa cùng với đậu phộng. Phần bột thì trắng, đậu phộng nó sẽ có màu hơi đỏ đỏ nhạt nhạt. Nhìn rất là hấp dẫn luôn. Thì đậu phộng á, nó nổi lên trên mặt á, nên mình thấy cái lớp mặt nó sẽ nhiều đậu hơn. Còn bên dưới á, thì thấy bột nhiều hơn. Và mình cắt ra những cái miếng vuông nhỏ nhỏ vừa ăn nha.
Bánh này thì mình đã pha cái lượng bột và đường nó vừa ăn rồi, cho nên các bạn ăn không vậy thôi. Và đây là những miếng bánh mình đã cắt ra nhỏ nhỏ nè. Các bạn có thể xóc nó lên cho nó đẹp nha. Bánh này thì mình làm sẵn vậy nè. Các bạn cứ để yên vậy, đừng có động tay vào, và mình ăn qua ngày hôm sau vẫn thơm ngon. Nếu mà động tay vào thì nó sẽ bị hôi tay á, là hư bánh. Có thể tra thêm một ít mè rang cho nó thơm hơn á. Vậy là đã hoàn thành xong cái món bánh đúc đậu phộng rồi. Nếu mà theo bánh truyền thống là không có dùng nước cốt dừa nha các bạn, mình chỉ dùng nước lọc thôi. Nhưng mà mình thêm chút xíu nước cốt dừa thì mình thấy phần bột nó sẽ có độ béo, ăn nó ngon hơn so với cái vị truyền thống á. Bẻ bánh ra. Bột mình pha cái lượng nước như vậy á, là thấy nó vừa ăn, không có bị cứng nha. Nếu các bạn pha nước cốt dừa ít quá thì bánh bị cứng. Và rất là ngon luôn. Bột thì nó dẻo dẻo mềm mềm nè, béo ngậy nước cốt dừa. Đậu phộng á, thì mình phải nấu cho nó chín mềm thì khi mà mình cho vào bánh nó mới ngon nha. Còn nếu mà nấu nó hơi sượng sượng á, là cho vào bánh nó không có được ngon đâu. Đậm đà và hấp dẫn, một món bánh đúc vừa ngọt mà vừa có thêm đậu nữa. Lạ miệng nè. Có nước cốt dừa thì các bạn thấy cái phần bánh nó sẽ bóng láng hơn. Còn nếu mà các bạn thích ăn có cái vị mặn á, thì mình đừng có cho đường vô nha. Và mình cứ làm y nguyên vậy mà ăn cùng với rau cải và nước mắm. Cũng giống như là bánh đúc của miền Tây vậy đó. Và đến đây thì mình cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video này nha. Vui lòng đăng ký kênh, like và chia sẻ các video ủng hộ kênh của mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.